Xin chào các bạn, thời gian trôi nhanh quá phải không? Kênh Avalanche của mình đã lên sóng được hơn một năm rồi, và trong thời gian đấy thì mình có nhận được nhiều lời khen ngợi động viên cũng như rất nhiều câu hỏi từ các bạn độc giả. Vì số lượng câu hỏi rất nhiều và hầu hết chúng thì cứ lặp đi lặp lại, cho nên là mình quyết định sẽ làm một video để giải đáp cho các bạn 9 câu hỏi thường gặp nhất mà các bạn hay gửi đến kênh Avalanche của mình. Ngay từ khi đăng tải những video đầu tiên ở trên kênh Avalanche thì mình đã nhận được một vài offer cho các vị trí công việc như là Visual Effects Artist, Technical Artist và thậm chí là cả Animator nữa. Nhưng không hiểu sao. Và gần đây thì các xu hướng như là NFT hay là Metaverse nó nổi lên, khiến cho nhu cầu nhân sự ở các cái mảng này nó còn cấp thiết hơn nữa. Nên là gần đây mình còn nhận được nhiều offer hơn cả thế nữa cơ. Và đây cũng là một trong những cái câu hỏi mình nhận được nhiều nhất. Đó là mình có phải là Visual Effects Artist hay không? Thì câu trả lời ngắn gọn của mình là không. Mình không phải là VFX Artist chuyên nghiệp, dù mình có thể làm VFX và đã từng dạy VFX cho các VFX Artist chuyên nghiệp luôn. Thế nếu mà không phải là VFX Artist thì mình là gì? Mình là một game developer, chỉ đơn giản thế thôi. Mình đã công tác ở trong ngành game được hơn 11 năm rồi, gần 12 năm rồi. Hiện nay thì mình đang là Client Technical Director ở một studio game Hà Nội. Ủa, nếu mà mình không phải là VFX Artist, tại sao mình lại start ra một cái kênh YouTube mà nội dung cho đến bây giờ thì chỉ toàn nói về đồ họa máy tính? Câu chuyện này rất là dài. Nếu mà để kể tường tận thì phải quay về những năm tháng cấp 3, khi mà mình đang học lớp 10 và lớp 11 gì đó, hoặc là lớp 11 gì đó. Thì mình có cầm trên tay quyển Thế giới game, là những cái số đầu tiên của Thế giới game. Bây giờ mình vẫn được giữ ở trên gác xếp và rất là quý như vàng luôn. Lúc nào cũng dở ra ngắm. Thì trong cái tư tưởng của một cậu nhóc cấp 3 còn rất là ngây thơ, thì mình được khai sáng và phát hiện ra là thì ra ở trong những cái game mà mình hay chơi ấy, nó có nhiều thứ hay ho như thế, nó có nhiều cái vị trí hay là những cái khía cạnh mà mình có thể khám phá như thế. Vậy thì mình cũng muốn tham gia vào làm một phần ở trong cái đội ngũ phát triển game như thế. Mình mong muốn được phát triển những cái game mà để đời hay là hay tương tự như vậy ở trong tương lai. Vậy nên là một thằng nhóc cấp 3 rất là quyết tâm. Mình đã đề ra những cái mục tiêu gần là phải học được ngành công nghệ thông tin, và sau đó thì sẽ tiến từng bước một để tiến tới làm một game developer. Và mình đã làm game developer chuyên nghiệp được hơn 11 năm rồi. Và để giải thích là tại sao một ông game developer lại làm kênh YouTube về visual effects, về shader, thì phải kể đến 2 công ty gần nhất mà mình đang làm. Và thực ra thì mình mới chỉ làm ở 3 công ty thôi, mình rất ít khi nhảy việc. Ngay khi mình đang làm đồ án tốt nghiệp là cuối năm thứ 4, thì mình có lang thang ở trong một cái forum về lập trình game, và có phát hiện ra một cái post nói về VTC Studio, VTC Online. Mình cảm thấy rất hào hứng với cái môi trường đó và đã xin thực tập ngay lập tức, và mình được nhận ngay. Thời điểm đó thì cái đồ án tốt nghiệp của mình nó cũng liên quan đến game luôn, cho nên là việc thực tập ở VTC Online nó giúp đỡ mình khá nhiều. Sau khi tốt nghiệp thì mình quay lại VTC Online làm việc tiếp. Mà mình làm việc ở VTC Online là một cái sự may mắn rất lớn. Vì thứ nhất là cái dự án mình được tham gia vào ở VTC Online là một dự án tầm cỡ. Nó là một dự án MMO FPS, là game bắn súng góc nhìn người thứ nhất mà nhiều người chơi. Và cái thứ hai nữa là nhân sự ở VTC Online thời điểm đó rất giỏi và họ rất cởi mở. Họ đã dìu dắt mình đi một chặng đường khá xa. Ở đấy thì mình cũng có dìu dắt một số vài bạn nữa, tại vì mình kế thừa cái tinh thần sharing của những nhân sự ở VTC Online. Tuy là gọi là may mắn vì được join vào một dự án lớn là làm game MMO FPS hẳn hoi, nhưng mà thời gian đó thì mình vẫn còn non. Mình vẫn chưa đủ kiến thức để đảm nhận phần core gameplay đâu, mà mình mới chỉ đi level từ ban đầu là làm phần UI ở frontend, sau đó làm thêm cả phần database ở backend, rồi mới lần mò vào trong phần core game, vào phần server để làm phần socket nữa. Nói chung là mình cứ đi từ ngoài vào trong và những cái phần đơn giản trước đã, rồi mình mới đạt được đủ sự tín nhiệm để nhận được những cái task khó hơn. Cái game engine mà VTC Online
chọn lựa sử dụng đó là một cái game engine không phổ biến vào bây giờ nhưng mà khá nổi tiếng vào thời điểm đó là Gamebryo. Đó là một game engine viết bằng ngôn ngữ C và C cộng cộng. Và cái game engine này nó không được hiện đại, nó không được trang bị tận răng như là Unity hay là Unreal bây giờ, cho nên là có rất nhiều tính năng mà mình phải tự tìm hiểu, tự đọc, bắt buộc phải đọc các cái nguồn tài liệu nước ngoài, và từ đó thì mình hiểu sâu hơn về game engine, các cái cơ chế làm game mà nó hỗ trợ cho mình cái chặng đường sau này rất là nhiều. Studio cũng đóng cửa ngay sau thời điểm mà dự án Squad của mình kết thúc. Được giữ lại làm ở bộ phận VTC Mobile, nhưng mà ở đó thì chỉ chuyên làm app thôi. Mình có thể làm được chứ, tại vì trong quá trình làm ở VTC Online thì mình cũng có thỉnh thoảng cũng có nhận outsource làm web, làm app, nhưng mà nó sẽ nặng về phần graphics và animation hơn. Cái web nó nghệ nghệ một tí ấy, thì nó không phải là các cái trang web template như Joomla hay là WordPress các thứ. Nó sẽ là những cái trang web mà đặc thù cho những cái ngành nó hơi nghệ thuật một chút, như là thời trang hay là nhiếp ảnh. Mình được đối xử rất là tốt ở VTC Mobile, mặc dù chỉ làm ở đấy hơn 1 tháng thôi, nhưng mà nhận được sự chào đón rất là nồng nhiệt của các anh em. Nhưng mà mình chỉ muốn làm game thôi, cho nên là dù nhận được đãi ngộ như thế nào nữa thì mình cũng sẽ quyết định ra đi. Và biến đổi tiếp theo của mình sau 3 năm làm việc ở VTC Online là một công ty của Nhật là Punch Entertainment. Và Punch là có thể coi là ngôi nhà thứ hai của mình, tại vì mình làm việc ở đó đến tận 8 năm, đến tận gần đây. Ở Punch thì mình được tiếp xúc với một cái quy trình làm việc nó khác hẳn. Tại vì thứ nhất là ở đó thì mình không chỉ phát triển sản phẩm mà mình còn phải vận hành nữa. Vận hành game thì nó khác biệt khá nhiều so với sản xuất game. Mọi người cũng hay nhầm là mình làm ở VTC Game. VTC Game là đơn vị vận hành, là mua game về, Việt hóa rồi vận hành, chạy các event rồi marketing các thứ. Còn VTC Online là bộ phận để phát triển game. Bọn mình đi từ những cái ý tưởng ban đầu và xây dựng code, vẽ concept art, dựng lên model, làm animation các thứ, làm tất cả những cái game từ đầu. Còn VTC Game là một bộ phận khác hẳn, là chuyên phát hành, chuyên về phát hành. Thì ở bên Punch thì mình làm cả hai, làm cả phần phát triển game và cả vận hành nữa. Cái thị trường mà Punch hướng đến chủ yếu là Nhật Bản và thế giới, có cả thế giới, nhưng mà chủ yếu vẫn là Nhật Bản. Và team mình thì phần đông là người Việt, phải trên 80% là người Việt Nam. Và ở Punch thì có một cái nữa, đấy là nó là công ty nước ngoài, mặc dù là trụ sở ở Việt Nam và có cả ở bên Singapore hay bên Nhật nữa, nhưng mà nó ép buộc bọn mình phải nói chuyện, phải giao tiếp với nhau bằng tiếng Anh. Các cái phần chat của mình cũng phải bằng tiếng Anh, và phần document, viết document của mình cũng phải bằng tiếng Anh luôn. Và đấy là điều mình rất thích, tại vì nó tạo động lực cho mình tiếp cận được những cái nguồn tài liệu ngoài, nó có cái nguồn phong phú hơn rất là nhiều. Thì ở Punch thì mình có đảm nhiệm khá nhiều vị trí khác nhau, từ Senior and Client Engineer, Backend Engineer, rồi đến Technical Leader, Technical Expert. Tuy là chỉ dựa trên một cái core duy nhất là lập trình thôi, nhưng mà cái tính cách cầu toàn và cái sự xông xáo của mình khi còn ở Punch Entertainment nó giúp mình rất nhiều. Nó giúp mình có được kinh nghiệm ở nhiều các lĩnh vực khác nhau, như là game design, UI, UX, animation, visual effect và cả rig hay là model gì nữa. Đó cũng chính là lý do mà tại sao mình hay đi comment dạo ở các cái fanpage ở trên Facebook, miễn là nó có liên quan đến game, bất kể nó là nói về UI, UX, về visual effect, code hay là game design. Một số fanpage là mình có join nhưng mà mình không comment nhiều. Còn một số những cái lĩnh vực mà mình cảm thấy câu hỏi hay thì mình sẽ trả lời. Làm game thì mình cảm thấy thỏa mãn hơn rất là nhiều. Thứ nhất là được làm cái thứ mình thích, thứ hai là được sáng tạo, và thứ ba là ngay trong quá trình làm game thì mình phát hiện ra là làm game không chỉ cần lập trình mà cần rất nhiều những cái khía cạnh khác nhau. Và khi mà mình tìm hiểu từng cái khía cạnh đấy thì mình cảm thấy cái cuộc sống xung quanh của mình nó cũng đổi mới hơn rất là nhiều. Ví dụ như khi mà cần làm một cái cutscene thì mình đi tìm hiểu, đi nghiên cứu và đăng ký hẳn một khóa học về cinematography, tức là quay phim và chụp ảnh nữa. Và từ đó thì mình cảm thấy khi xem các bộ phim, mình không chỉ đơn thuần là một người xem giải trí nữa, mà mình sẽ có một vài cái phân tích kỹ thuật nữa. Tại sao người ta lại dùng cái góc máy này, tại sao
lại dùng cái tông màu kia, các thứ đấy nó rất là hòa quyện. Và càng học càng mở rộng ra thì mình cảm thấy mọi thứ nó đều có kết nối với nhau, và điều đó càng thôi thúc mình ở trong ngành game này. Và tuy là có rất nhiều các offer ở những cái ngành khác nhau, nhưng mà mình đã quyết định ở trong ngành game và vẫn đang ở trong ngành game, và có lẽ là tương lai mình cũng sẽ không chuyển sang ngành khác mà chỉ làm game thôi, chắc chắn là chỉ làm game thôi. Và chính vì có những cái va chạm ở những cái vị trí hay là những cái khâu khác nhau như thế, nên là mình mới tạo ra một kênh YouTube để nói về một chủ đề mà nó không phải liên quan đến chuyên ngành của mình, đó là đồ họa máy tính. Và chốt lại thì mình không phải là VFX artist mà mình là một game developer. Câu hỏi thứ hai mà mình thường xuyên nhận được đó là tại sao mình lại làm kênh YouTube này. Đây là một câu hỏi hay. Đầu tiên phải nói rằng là mình bắt đầu làm kênh YouTube này là vì bản thân mình đã. Nhưng mà cái động lực chính nó đến từ những cái anh chị em đồng nghiệp xung quanh. Tại vì mình cảm thấy những bạn nó là khá là tích cực để học hỏi thêm ở bên ngoài. Nhưng mà những cái nguồn tài liệu ở trên YouTube, Vimeo hay là các cái trang mạng xã hội Facebook hay Twitter, nó thường chỉ nói về các tutorial, và các bạn nó chỉ bắt chước theo mà không hiểu bản chất, chỉ làm theo một cách máy móc như những con vẹt thôi. Đến khi mà công việc họ yêu cầu những cái phần tùy biến nó đơn giản thôi, như là đổi màu hay là cho to lên hay là thay một vài thông số thôi, thì các bạn cũng rất khó để biết là mình đang phải đối mặt với vấn đề gì và phải đưa ra những cái giải pháp như ra sao. Thì đấy chính là nguyên nhân mà mình bắt đầu làm cái kênh YouTube này. Thì vấn đề chính vẫn là các bạn ấy không hiểu về bản chất. Có một câu chuyện khá thú vị nói về từ bản chất như thế này. Đó là khi một doanh nhân muốn phóng cái vệ tinh của ông ta lên trên quỹ đạo của trái đất, và ông ta phát hiện ra là cái giá thành để làm việc đó nó rất là tốn kém, và ông ta đã triệu tập các nhân viên lại để yêu cầu họ để đi tìm hiểu tại sao lại như thế. Và các nhân viên của ông báo cáo là đó là vì giá thành tên lửa của NASA rất là đắt. Ông lại tiếp tục đặt ra những câu hỏi hóc búa như thế để ép các nhân viên đưa một câu hỏi to trở thành một tập hợp những câu hỏi nhỏ hơn để tìm sâu về bản chất của nó. Và khi nhân viên của ông báo cáo rằng là thực ra thì cái nguyên liệu để mà làm cái tên lửa NASA nó chỉ chiếm khoảng 2% thôi, chỉ có 2% thôi, còn lại 98% là không đến từ nguyên liệu. Thì ông đặt ra luôn một câu hỏi cho các nhân viên: tại sao mình lại không tự làm một tên lửa nhỉ? Và thế là SpaceX ra đời, đó chính là Elon Musk. Elon Musk thì gần đây gặp dính một vài phốt về lùa gà Bitcoin hay là Dogecoin, nhưng mà mình có thể bỏ qua những cái điểm mà còn gây tranh cãi ở ông ta để mình học những cái điểm tốt của ông ta. Và cái quy tắc mà ông ta dùng nó không phải của Elon Musk. Quy tắc đó gọi là First Principles, là của triết gia người Hy Lạp đã phát kiến ra từ cách đây hơn 2.000 năm rồi. Đó là một triết gia rất nổi tiếng là Aristotle. Thông qua câu chuyện này thì mình muốn nói về cái tầm quan trọng của việc mình hiểu bản chất. Khi mà mình break down được những cái vấn đề to trở thành những cái vấn đề nhỏ hơn, thì mình có thể xử lý từng cái vấn đề nhỏ đến một, và có thể là tạo ra một cái output nó hiệu quả hơn rất là nhiều so với việc là chỉ đi học vẹt thôi. Hỏi này được hỏi rất nhiều và mình phải giải thích khá nhiều lần, lặp đi lặp lại. Đó là mình không làm tutorial, mình không làm các tutorial để làm shader hay là visual effect, mà mình nói về các cái concept trong đồ họa máy tính. Chính cái cách mà triển khai hay là liên kết các cái concept đó mới là cái phần mà mình muốn chia sẻ ở trên một video. Đó là lý do tại sao mà cái video của mình nó thường là dài đến hơn 30 phút, có cái video đặc thù đến tận 45 phút. Còn các video tutorial mình có thể cắt ra cho bạn xem, nó chỉ khoảng 3 đến 10 phút là cùng thôi. Thường thì là 5 phút là xong một cái effect rồi. Nhưng làm tutorial rất là dễ, làm video tutorial khá là dễ. Nên là nếu mà mình muốn câu view hay là muốn kiếm tiền từ cái kênh này thì làm một video dài nó không phải là một cách hay. Mình biết rõ điều này. Mục đích của mình không phải là làm video tutorial hướng dẫn các bạn làm một effect, mà mình muốn nói về các concept trong đồ họa máy tính, nói về bản chất, nói về cái foundation, cái base ở dưới. Từ đó thì bạn có thể tự đi tìm hiểu những cái phần khác nó liên quan và áp dụng nó vào những cái kiến thức mà những cái mảng mà bạn đang còn thiếu. Nó mới là cái phần mà mình cảm thấy là hiếm ở trên internet. Bạn có thể có rất nhiều các cái trang nói về shader graph, về Unity, nhưng mà sẽ rất hiếm video, kể cả video của nước ngoài,
nói về bản chất của những cái visual effect đó, và tại sao người ta chọn nốt này không chọn nốt kia, hay là tại sao người ta có thể nghĩ ra được những cái cách kết hợp các cái function như thế. Đối với những cái bạn newbie mà muốn tiếp cận với shader, với visual effect hay là với cái mảng technical artist thì sẽ rất khó để tìm được cái nguồn phù hợp mà có thể giải thích được tường tận những cái concept cơ bản. Thực ra là nếu mà bạn gặp khó khăn trong quá trình thực hành thì bạn cứ comment hoặc là qua YouTube hoặc là trên fanpage. Câu hỏi nào các bạn contact qua fanpage mà mình bỏ qua, chưa ai bị bơ cả, tất cả mình đều tư vấn khá tận tình, mình luôn sẵn lòng giúp đỡ các bạn. Nhưng mà trong trường hợp mà mình chưa phản hồi kịp mà bạn lại đang cần nó cực kỳ gấp chẳng hạn, thì khả năng cực kỳ cao là bạn sẽ tìm thấy câu trả lời qua Google nếu vấn đề của bạn đủ phổ biến. Nếu mà mở rộng ra cái cách suy nghĩ đó thì thực ra là tất cả các bạn newbie đều có thể dễ dàng tìm thấy cái sự hỗ trợ về các cái câu hỏi như how to ở trên Google. Tất cả những câu hỏi làm sao để cài đặt Unity, làm sao để dùng URP, làm sao để sử dụng shader graph, các thứ đó, bla bla bla. Tất cả những câu hỏi how to đều rất dễ tìm kiếm ở trên Internet nếu bạn chọn đúng cái từ khóa. Và mình bắt đầu kênh YouTube này vì thấy các bạn khó khăn khi tìm cái câu trả lời cho what, nó là cái gì, why, tại sao người ta lại dùng nó, và when là khi nào dùng nó. Còn những câu hỏi how to cơ bản thì bạn có thể hoàn toàn tìm thấy ở trên Unity. Vì đã làm việc ở trong ngành lâu năm, mình cũng được chứng kiến nhiều điều và cũng va chạm với nhiều người khác nhau, có nhiều nền tảng kiến thức khác nhau, nên mình hiểu được rằng biển học là vô bờ. Nếu mà mình cố nói về những cái vấn đề rất là cơ bản và dễ hiểu như thế thì sẽ không đủ thời gian. Cho nên là mình chỉ chọn tập trung thời gian vào những cái phần câu hỏi nói về bản chất thôi. Và những cái phần này là những cái phần mà còn thiếu. Chứ mình không muốn dạy các bạn cách cài đặt Unity hay URP. Và thực ra là những cái đơn giản thế thì sẽ dễ đi vào lòng người hơn. Nhưng mình không có thời gian. Rất xin lỗi. Và mình chọn share kiến thức về cái ngành hẹp là đồ họa máy tính và sử dụng cái công cụ chủ đạo là shader graph này, bởi vì bản thân những người theo đuổi ngành này một cách chuyên nghiệp, đó là các cái vị trí như graphic programmer, visual effect artist hay là technical artist hay là look dev artist, đó là rất hiếm ngay cả ở trên phạm vi thế giới, chứ chưa nói đến Việt Nam. Thực tế là những cái người mà chuyên nghiệp mà đã ít như thế thì những người biết đến sự tồn tại của ngành này và quan tâm đến nó lại còn ít hơn nữa. Và cái nguồn tài liệu tiếng Việt lại còn càng khan hiếm hơn. Và đó chính là động lực thứ hai để mình bắt đầu làm kênh YouTube này. Và cái động lực thứ ba cuối cùng chính là vì bản thân mình. Đây là điều mình đúc kết được trong suốt quá trình đi làm rồi. Mình đã dạy cho rất nhiều người và mình biết được rằng nếu mình chưa nói được cho người khác hiểu, chưa truyền đạt được cái ý của mình một cách rõ ràng và gãy gọn nhất thì chứng tỏ là mình cũng chưa hiểu rõ cái bản chất của cái vấn đề lắm. Và thực ra thì khi mà start kênh YouTube này thì đấy cũng là một cái cơ hội để cho mình hệ thống hóa lại những cái mảng kiến thức rất là hổ lốn và mình thu thập được trong suốt quá trình làm việc. Điển hình đó là mình đã chọn cách tiếp cận là bottom up thay vì top down. Cách tiếp cận top down là cách tiếp cận giống như hầu hết những cái YouTuber nói về shader graph hay là shader hay là visual effect ở trên thế giới họ đang dùng. Đó là họ chọn nói về một cái visual effect và sau đó thông qua visual effect này họ muốn giới thiệu những cái nguyên lý, những cái concept, những cái nốt ở bên dưới nền tảng của nó. Để hiểu được hay không thì là tùy thuộc vào người xem, tùy thuộc vào trình độ người xem. Nên là nó là một cái giải pháp mà hiệu quả với người giỏi nhưng mà không hiệu quả với người kém và người mới. Và khi nhận ra được cái đặc điểm đấy thì mình chọn một cách đi ngược lại, đó là bottom up, là đi từ dưới lên. Là mình sẽ chọn nói về từng concept cơ bản ở trong computer graphics, rồi mình mới lấy những cái visual effect để làm ví dụ cho chính cái concept ở trong cái bài đó luôn. Đó chính là lý do tại sao mà mình có cái kế hoạch, mình có cái list những cái effect như thế này. Những cái effect này thì đầu tiên là mình không sắp xếp theo thứ tự mà mình cứ làm demo đã. Sau khi làm demo thì mình có breakdown nó ra, mình chia nhỏ nó ra để xem là làm từng cái effect này thì sẽ cần những cái mảng kiến thức gì, những cái concept gì ở trong đồ họa máy tính. Sau đó mình mới sắp xếp lại là làm effect B phải dựa vào kiến thức của effect A thì effect A phải ở trên, để làm sao đảm bảo cho những cái kiến thức nền tảng của từng cái visual effect đã được giới thiệu trước rồi. Và đây là cái cách tiếp cận bottom up của mình. Đó chính là lợi ích của việc hệ thống hóa lại khi mà mình dạy cho người khác hiểu. Vậy để chốt lại thì 3 lý do mình làm kênh YouTube này đó là: thứ nhất
mình muốn nói về đồ họa máy tính, không phải là hướng dẫn làm shader hay là visual effect. Cái thứ hai là tài liệu cho mảng này, nhất đặc biệt là tiếng Việt thì nó còn hiếm. Và cái thứ ba đó chính là cải thiện bản thân, bởi vì share kiến thức cho các bạn cũng chính là tốt cho mình, cũng chính là một cơ hội để mình hệ thống hóa lại kiến thức một cách rõ ràng hơn. Câu hỏi thứ ba mà mình thường xuyên nhận được đó là anh có mở lớp không? Anh có mở lớp shader không? Anh có mở lớp dạy visual effect không? Câu trả lời ngắn gọn của mình thì là không. Thực ra nếu mà dựa vào cái câu trả lời ngắn gọn này thì một số bạn sẽ chửi mình. Tại vì mình đã từng training cho một vài studio rồi chứ không phải là không. Có một số các studio đã liên hệ training và mình đã đồng ý. Và điều này nó xảy ra từ trước khi mình làm kênh YouTube này cơ. Đó là các mối quan hệ cá nhân thôi. Và họ biết đến khả năng của mình thì họ liên hệ và mời mình training cho anh em ở trong studio rồi thôi. Thì trong các cái buổi training đó thì mình sẽ nói về nhiều phần, bao gồm workflow, về game engine, bla bla bla, khá là chi tiết. Còn những cái phần đồ họa máy tính thì nó chỉ là một phần nhỏ thôi. Và tất nhiên là tùy vào cái nhu cầu của studio đó muốn gì thì mình mới mix and match lại các cái content cho nó phù hợp với cái bạn học viên. Nhưng mà đấy là câu chuyện cách đây 1-2 năm rồi. Còn bây giờ thì điều đó nó cũng không còn tiếp tục nữa. Mà lý do chính đó là mình không có nhiều thời gian. Ngoài thời gian làm việc ở công ty ra thì mình dùng thời gian rảnh để làm gì ạ? Thực ra phải thừa nhận là mình không có thời gian rảnh. Không có thời gian rảnh luôn. Sau giờ làm ở công ty thì mình sẽ có một list các công việc như kiểu là chăm hai em bé, hay đọc sách này, hay là nghiên cứu. Công việc chăm hai em bé là công việc mà tương đối tốn thời gian mà lại còn phải cố định nữa. Còn lại thời gian thì mình sẽ dùng để đọc sách. Mình đọc đủ các thể loại. Và hiện tại thì đang đọc nhiều nhất là về chủ đề chăm con, làm cha mẹ gì đó. Sau đến sẽ là các cái tựa sách về kỹ thuật, về lịch sử, văn hóa, kinh tế. Mình rất thích đọc những cái chủ đề đó. Và nếu mà có thời gian rảnh sau khi làm những công việc đó thì mình sẽ nghiên cứu. Mình sẽ nghiên cứu về những cái công việc mình đang làm, nghiên cứu về các xu hướng về cả về mặt là kỹ thuật, mỹ thuật hay mọi thứ có liên quan đến game ở trên thế giới. Và hầu như là ngày nào mình cũng ngủ vào lúc 1, 2 hoặc là 3 giờ sáng. Nên là cũng rất là khó để sắp xếp thời gian. Nói là không có thời gian không phải là mình ngụy biện đâu. Lý do mình không livestream để cho các bạn tương tác dễ hơn hay là mình có thể trả lời các câu hỏi một cách trực tiếp hơn, đó là vì mình không có thời gian thật. Và chính vì lý do đấy nên là mình đang phải quay lại cái video này để phát kịp thời. Và hiện tại thì đang là 1 giờ sáng. Nên là đây là khoảng thời gian mà có thể là nói là duy nhất ở trong ngày mà mình có thể sắp xếp được để làm những cái content ở cho kênh Avalanche. Có bạn phát hiện ra mình thường xuyên ngủ muộn cho nên còn nhắc nhở là phải cẩn thận, nếu không lại giống bên ông ở bên Trung Quốc. Rất cảm ơn bạn. Và cái thứ hai nữa là nếu giả sử như mình có mở ra một cái lớp thì bản thân cái yêu cầu của mình, yêu cầu cá nhân của mình đối với cái lớp đó nó cũng rất là cao rồi. Đầu tiên là mình sẽ phải làm giáo trình cho cái lớp đó nữa. Mình sẽ không bê y nguyên được cái nội dung ở trên kênh Avalanche hay là bê những cái tài liệu mà mình đã viết bằng wiki hay là bằng các file cá nhân hay là doc PDF các thứ hay là slideshow lúc trước mà mình đem ra mình dạy các bạn ngay được, mà mình sẽ phải cân đo, phải may đo cho đúng cái đối tượng học viên đó. Nên là cái giáo trình cũng là một cái tốn rất là nhiều thời gian. Cái tiếp theo sau giáo trình đó là giáo cụ. Giáo cụ tức là những cái scene, những cái mesh, model, shader. Nó không đơn giản là những cái assets mà mình có thể đưa ra để demo hay là cho các bạn học viên dùng làm asset để làm bài tập đâu. Mà nó phải được chọn lọc cẩn thận để làm sao cho nó, thứ nhất là nêu bật được những cái đặc tính mà mình muốn mô tả, và cái thứ hai là nó có khả năng mở rộng hay là liên kết đến những cái bài học sau nữa. Nên là việc tìm những cái mesh và model như thế, như các bạn thấy ở trên kênh Avalanche, nó mất rất nhiều thời gian, chứ không phải là model nào mình cũng chấp nhận hay là material nào, texture nào cũng ok. Mình rất khắt khe trong việc này. Và ngay cả khi đã giảng xong ở trên cái lớp đó thì mình phải có bài tập về nhà chứ ạ. Phải có bài tập để đảm bảo các bạn hiểu và có cơ hội được làm những cái phần mà nó khác đi so với những cái phần mà mình được học ở trên lớp. Sau khi các bạn làm bài xong thì mình sẽ còn phải chữa bài nữa. Và điều này là mình đã có kinh qua ở một vài cái studio rồi.
Và cái quá trình này thì vì cái yêu cầu của bản thân của mình rất là cao, nên là mình biết được cái khoảng thời gian cần để duy trì cái lớp đó là cực kỳ lớn. Chính vì không có thời gian cho nên là mình đã chọn cách post những cái video ở trên YouTube. Mình chỉ cần thuyết trình một lần ở trên cái video đó thôi. Sau đó là mình cứ up lên đó, bạn cứ xem, còn mình cứ làm những cái việc khác của mình thôi. Nó sẽ tiếp cận được nhiều đối tượng hơn mà chỉ tốn thời gian đúng một lần. Nhưng mà từ lúc mà mình làm xong cái bản blog, chọn ra những cái asset demo các thứ đó, từ khoảng thời gian đó đến lúc ra được cái video là một khoảng thời gian rất dài luôn, rất chậm. Các bạn chờ cũng khá là sốt ruột. Ngược lại, chính vì video ra chậm nên là các bạn nên đăng ký kênh Patreon của mình. Mình sẽ viết các bài blog ở trên đó và đặt những cái shader, ví dụ fake graph, mask, asset các thứ đầy đủ hết ở trên đấy. Sau đấy thì nó mới trải qua một khoảng thời gian để mình chọn lọc lại, cân nhắc lại những điện thoại hay là biên dịch các thứ ở bên YouTube thì mình mới đăng được cái video ở trên YouTube lên. Thực ra là mình làm việc rất là cật lực để cố gắng đưa cái video ra, nhưng mà cái yêu cầu của mình đối với mỗi cái video nó cũng có cái tiêu chí riêng, nó cũng có một vài những cái yêu cầu nó hơi cá nhân, nhưng tất nhiên là để phục vụ cho người xem thôi. Và đó chính là lý do tại sao là mình chọn tiếp tục ra video ở trên kênh Avalanche thay vì mở lớp. Có thể là với cái số lượng request mà nó nhiều như gần đây thì mình có thể cân nhắc đến việc mở lớp thật, nhưng mà đó là câu chuyện của tương lai, và tương lai xa hay gần thì chưa biết. Nhưng mà còn hiện tại thì chắc chắn là không, tại vì hiện tại thì mình chưa sắp xếp được thời gian. Ok. Những người xem kênh Avalanche hay là những bạn mà follow Facebook cá nhân của mình ấy, thì hầu hết là những bạn mà đam mê về đồ họa hay còn gọi là graphics enthusiast ấy. Nhưng mà phần lớn trong số đó là những cái bạn mà làm game hoặc là muốn làm game. Có cả những bạn mới học cấp 2, cấp 3 cũng liên hệ, hay là có những cái bạn kinh nghiệm lâu năm ở trong ngành cũng hơn chục năm giống như mình cũng có liên hệ. Và trong đó thì cái câu hỏi phổ biến nhất mà các bạn muốn đặt chân vào trong lĩnh vực làm game đó là trong ngành game thì có những vị trí nào. Trong ngành game thì mình có thể kể ra có 4 vị trí cơ bản mà studio nào cũng phải có. Thứ nhất là game designer, thứ hai là game artist, thứ ba là programmer và cuối cùng là QA. Vị trí đầu tiên là game designer thì thường xuyên bị nhầm lẫn với cả các bạn graphic designer hay UI designer làm về đồ họa. Không phải. Các bạn game designer thì sẽ là các bạn thiết kế về luật chơi, về gameplay, về game rule, hay là thậm chí là những cái game lớn hơn thì sẽ có cả những vị trí chuyên trách về kinh tế, nền kinh tế ở trong game là economic, hay là phụ trách về balance game là tạo ra sự cân bằng ở trong game. Như ở bên Nhật Bản ấy, thì họ có một thể loại game kể chuyện, nó nặng về cái tình tiết câu chuyện và những cái lựa chọn hơn, thì sẽ có những cái bạn dialogue designer là thiết kế về hội thoại riêng nữa. Và có cả những bạn mà chuyên về trải nghiệm người dùng là UX designer. UX designer sẽ kết hợp với cả game designer và UI designer luôn để tạo ra những cái trải nghiệm mà tốt nhất cho người dùng. Và đối với những cái game mà nó có cái gameplay tương tự những các cái bàn chơi, nhưng mà mỗi bàn chơi là một trải nghiệm khác nhau, thì vị trí level designer là một vị trí rất quan trọng. Nó cũng là một vị trí nằm trong nhóm game designer. Nhóm thứ hai là nhóm game artist. Đây là nhóm ngành rất là rộng, nhóm ngành cực kỳ rộng, bởi vì trong ngành này bất kể bạn làm những cái gì liên quan đến mỹ thuật, hiệu ứng, chuyển động thì đều được gọi là artist cả. Ví dụ như bạn có thể làm concept artist là bạn vẽ tay những cái bản phác thảo đầu tiên về môi trường, về nhân vật, về câu chuyện, về bối cảnh của game. Hay sau đó là bạn có thể vẽ nhân vật, vẽ icon, vẽ những cái item ở trong game, làm ra các cái sprite 2D, hay là tạo ra các cái model 3D, vẽ ra các cái texture để gắn lên model, hay làm chuyển động 2D, chuyển động 3D, làm hiệu ứng visual effect. Các bạn làm thiết kế về giao diện là UI designer thì cũng xếp vào nhóm artist luôn. Mặc dù không đúng lắm, UI designer là designer chứ không phải là UI artist, nhưng mà thường thì những người làm về đồ họa thì sẽ ngồi cạnh nhau và thường sẽ gom vào chung làm artist. Đối với những cái game bom tấn thì sẽ có những cái cutscene nữa, cutscene rất là xịn sò, hay những cái góc máy nó cực kỳ quan trọng, hay góc camera rất là quan trọng, thì sẽ có cả director of photography, đạo diễn hình rất là nhiều.
Và mảng thứ ba là programmer, là lập trình. Mảng này thì lập trình viên thì sẽ làm tất cả những cái gì liên quan đến lập trình thôi. Ví dụ như là lập trình về game rule, gameplay, về vật lý, lập trình về AI, trí tuệ nhân tạo, lập trình về đồ họa, lập trình về lập trình mạng. Thì những bạn mới vào ngành làm game thì sẽ khá là loay hoay trong việc định hướng. Trong những cái comment mà hỏi về định hướng ở trong ngành làm game ấy, có thường đưa ra cái lời gợi ý là bạn hãy xem cái Game Developer Roadmap này. Thường thì mình sẽ nhận được những cái comment dè bỉu các thứ là ông đùa, cái roadmap nó rộng như thế này, ai mà học hết được master cái này thì hết mẹ cả đời. Nhưng không, mình không đùa. Thậm chí đây còn là nói giảm nói tránh. Cái roadmap này nó không bảo là các bạn phải học hết tất cả những kỹ năng ở trong này. Bạn chỉ cần master một nhánh ở trong cái roadmap này thôi là đã thừa đủ để làm việc rồi. Tất nhiên là có những kiến thức ở những cái nền tảng, ở những cái mảng khác nhau thì sẽ dễ phát triển hơn rất là nhiều, vì nó sẽ giúp mình liên kết các cái kiến thức đó và phát triển nó lên một tầm cao mới. Mình lấy ví dụ luôn là ở đây nó có một cái nhánh là Game Physics 1, Game Physics 1 và Game Physics 2 là nói về vật lý cơ bản và vật lý nâng cao ở trong game. Nhánh Game Physics 1 này nó chủ yếu là về việc là sử dụng tool, tức là bạn chỉ cần hiểu những cái phần đang có sẵn ở trong game engine để sử dụng lực, collider, velocity hay là mass, các thứ, hay là ma sát hay là các cái khớp để tạo nên những cái phần gameplay mà bạn mong muốn thôi, và nó tương đối là dễ. Nhưng mà khi mà sang đến cái nhánh Game Physics số 2 thì bạn sẽ phải hiểu nhiều hơn, sâu hơn về Game Physics và về vật lý. Ví dụ như là phát hiện va chạm real time nó khác gì với phát hiện va chạm mà prediction, nó sẽ khác nhau, và nó sẽ cực kỳ quan trọng khi mà bạn cần tối ưu game. Khi mà bạn tối ưu game thì bạn sẽ phải hiểu về broad phase và narrow phase. Mình có thể giải thích qua cái chỗ này. Để tính toán va chạm giữa hai vật thể ở trong game ấy, thì nó sẽ không chỉ đơn giản là so sánh xem cái tọa độ vị trí hay là cái thể tích của hai cái khối hình đấy nó có chồng lấn lên nhau không. Nếu mà có chồng lấn thì là có va chạm, hoặc là tính thêm cái vector vận tốc của cái object đấy nữa để xem là nó có chuẩn bị va chạm với nhau hay không. Nhưng không chỉ đơn giản như thế, bởi vì nếu mà một vật đứng yên, luôn luôn đứng yên, và một vật luôn luôn di chuyển thì cách xử lý sẽ khác. Hai vật luôn luôn đứng yên nó sẽ khác nhau. Đó là lý do mình cần chia thành hai phase, một phase rộng và một phase hẹp, gọi là broad phase và narrow phase. Ở trong broad phase thì nó filter ra để xem là những cái vật thể nào có thể va chạm với nhau. Ví dụ hai vật thể mà cùng ở nhóm đứng yên thì sẽ không va chạm với nhau. Nhưng mà một vật thể ở nhóm đứng yên với một vật thể ở nhóm có di chuyển, khác với việc kiểm tra va chạm của hai vật thể đều di chuyển. Đó là phần việc của narrow phase, là phase hẹp. Vì vốn cái việc tính toán vật lý nó đã là rất là khó khăn và phức tạp rồi, cho nên là nếu mà mình tìm hiểu sâu xa hơn về broad phase, narrow phase, hay là phân chia theo không gian, hay là dùng bounding volume để làm giả những cái collider, để mình có thể loại bỏ sớm những cái trường hợp mà không thể va chạm được, thì nó sẽ giúp tối ưu hơn rất là nhiều. Nếu mà mình làm cái game nào mà nó nặng vật lý mà chỉ đơn thuần là mình hiểu về cái nhánh Game Physics 1 kia thôi, có nghĩa là mình chỉ hiểu về cơ bản về cái tool thôi, thì sẽ không đủ đâu, không bao giờ đủ. Nên là bạn bắt buộc phải hiểu về Game Physics 2. Đấy chính là lý do tại sao mà cái nhánh Game Physics 2 nó nằm sau nhánh Game Physics 1. Bạn không cần học tất cả, nhưng bạn cần biết là có những cái gì và mình đang thiếu những cái gì. Game Developer Roadmap này nó sẽ giúp ích rất nhiều. Và ngay cả những cái phần trong cái ảnh mà mình đang show ấy thôi, nó mới chỉ là phần ở dưới client. Khi mà bạn chuyển sang bên lập trình backend, bên server, cũng là một mảng rất quan trọng của game, đó là phần network, là phần lập trình mạng, thì nó cũng có một cái sơ đồ tương tự đấy thôi. Mình có những kết nối, có những loại kết nối nào, TCP/IP hay là socket, hay là có những cách thức gửi tin nào, UDP hay là TCP. Những cái cách thức này nó có ưu nhược điểm gì và mình nên dùng vào lúc nào. Nếu mà mình bỏ qua những cái phần này và mình chỉ đâm đầu vào làm thực hành ngay, cao là fail. Tại vì nếu mà đã sai những cái cơ bản ngay từ ban đầu rồi thì lúc mà phát hiện ra cái sai và muốn làm lại, mình sẽ phải đập đi toàn bộ và làm lại. Lúc đấy mình sẽ rất là nản. Đó cũng chính là lý do tại sao mà những cái bạn mới tham gia vào ngành game sẽ thường là start một cái ý tưởng, có một cái ý tưởng bắt đầu làm ngay và fail, sau đó là không bao giờ finish được cái project đó. Tại vì mình không lường trước được những cái khó khăn mà nó có thể xảy ra trong quá trình dev game.
Và cái roadmap này nó đưa cho mình một cái overview, một cái tầm nhìn bao quát rất là tốt về việc là mình đang ở đâu, mình cần những cái gì để làm cái game này game kia, và sau khi mà học được những kỹ năng này thì mình có những đường hướng nào. Và thậm chí roadmap này nó chỉ là cái cơ bản thôi. Cái roadmap này là những cái dành cho những cái bạn đang loay hoay, chứ không phải là cái roadmap mà dành cho những bạn đã có kinh nghiệm. Để mình chuyển sang một cái ảnh khác cho bạn xem. Đây nó sẽ giúp mình nói rõ hơn về việc là trong ngành game, hay cụ thể hơn là lập trình game, thì nó có những cái vị trí nào. Từ bước 0 đến bước 6 là những cái nền tảng mà tất cả những cái bạn nào mà làm lập trình ở trong ngành game thì đều cần phải có. Ví dụ như là Computer Science là khoa học máy tính, ngôn ngữ lập trình, quy trình phát triển phần mềm như là thác nước, hay là Scrum, Agile các thứ, hay là toán và kỹ thuật lập trình game cơ bản. Từ sau khi bạn làm việc với tool, về game engine, bạn hiểu hơn về game engine, về game framework, về game library, thì bạn có thể phát triển ra thành những cái nhánh khác nhau hoàn toàn, mà mình có thể hoàn toàn là chuyên sâu vào những cái nhánh đó. Ví dụ như là computer graphics là đồ họa, game audio là về âm thanh, game physics về animation là vật lý chuyển động, và có cả là mô phỏng trong đấy đó, simulation ấy. Hai cái nhánh cuối cùng cũng khá là nổi bật, mà bạn chỉ cần master một trong những cái này thôi là đã đủ để làm việc một cách lâu dài và có chất lượng ở trong ngành game rồi. Đó là game AI là trí tuệ nhân tạo, và cuối cùng là multiplayer là game network, lập trình mạng để cho nhiều người chơi. Và từ những cái sơ đồ như thế này thì bạn sẽ biết được là có những vị trí nào ở trong ngành lập trình game, và có thể định hướng tốt hơn và biết được là mình đang ở đâu và thiếu những cái gì. Thực ra thì mình cũng giống các bạn thôi, cũng từng là học việc ở junior, senior lên cấp dần dần, nên là mình cũng có trải qua những cái trạng thái khá là húng, hay là ngựa non háo đá, rất là trẻ trâu. Sau khá nhiều va vấp thì mình biết được đó là chỉ là hiệu ứng Dunning-Kruger thôi, là mình đang quá ao tường về bản thân. Nhưng mà nhờ có những cái sơ đồ mà nó giúp mình định vị được bản thân, đó là một cái bản đồ để giúp mình không bị lạc lối. Khi mình làm việc ở VTC Online thì team mình chọn game engine là Gamebryo, là một cái game engine bằng C cộng, nó rất là khó học và nó không được hiện đại, trang bị đầy đủ như các cái game engine bây giờ, nên là mình phải đọc những cái nguồn tài liệu nó khá là khó và khô khan ở thời điểm đó. Và vì cái gì mình cũng không biết, nên là mình dành thời gian rất nhiều vào những cái phần kiến trúc của game engine architecture, game engine fundamental, các cái quyển sách như thế là gần như là gối đầu giường trong cái khoảng thời gian mình làm việc ở VTC Online. Mình không thực sự là có những cái người mà chỉ ra cho mình được là có những cái mảng này mảng kia, nhưng mà không vấn đề gì, tại vì mình có thể tự tìm hiểu, tự học được những cái vấn đề đó, những cái phần đó rồi. Nhưng tất nhiên là nếu mà có những người mà hướng dẫn cho mình thì tốt hơn. Và đối với những cái bạn mà mới tham gia vào ngành game thì việc có những cái sơ đồ như thế này, những cái bảng kỹ năng để biết là làm ngành này cần những kỹ năng gì, và làm trong ngành đấy mà muốn lên cấp, muốn giỏi hơn nữa thì cần những kỹ năng gì, mình cần trau dồi những cái gì, thì nó là một điều cực kỳ quý báu. Ok, nói thế là đủ rồi, tại vì là xin lỗi là cái phần game programmer này mình nói hơi nhiều, tại vì thực ra đây chính là cái phần mà mình dành nhất mà. Và vị trí thứ tư thường xuyên bị coi nhẹ nhất ở trong các game studio, đó là QA. Đối với mình thì QA là một bộ phận cực kỳ quan trọng, bởi vì họ làm được những cái việc mà game programmer không thể làm được, đó là test cái sản phẩm của mình. Ở trong những cái studio mà ít người thì cái tình trạng mà một người phải kiêm nhiệm nhiều vị trí nó cũng diễn ra thường xuyên thôi. Nhưng mà theo quan điểm của mình, hay là theo hiểu biết của mình về cái quy trình làm việc ấy, thì một người không nên đảm nhận hai khâu liên tiếp ở trong quy trình làm game. Giả sử như mình đảm nhận cùng một lúc hai vị trí là game designer và programmer, thì trong lúc design, trong lúc thiết kế game là mình đã có mường tượng ở trong đầu về cái việc là mình sẽ dùng kỹ thuật thuật gì để thực hiện được cái tính năng game đó rồi. Và vô hình chung là mình sẽ bị những cái rào cản về mặt kỹ thuật nó cản trở cái sự sáng tạo trong game design. Có thể là mình design ra một cái feature khá là hay, nhưng mà mình nghĩ đến việc phải implement nó quá là phức tạp và nó ảnh hưởng các hệ thống khác, nên là mình gạt đi. Như thế là rất là không tốt. Đó là lý do tại sao mà một người không nên đảm nhận hai cái khâu liên tiếp ở trong một cái quy trình làm game. Và tương tự như thế, ông đã code rồi thì ông đừng test, tại vì là khi mình test chính cái tính năng mà mình đang làm ấy thì ít khi ta bug lắm, tại vì mình sẽ sử dụng cái tính năng đấy đúng như là mình thiết kế, đúng như là mình lập trình luôn.
chứ ít khi mình test những cái SK hay là những cái trường hợp mà mình chưa nghĩ đến như là QA. Với những cái game studio nhỏ thì việc kiêm nhiệm cũng là bình thường thôi, nhưng có một mẹo đấy là nếu mà mình bắt buộc phải làm cả programmer, cả lập trình viên lẫn QA thì tốt nhất là không test cùng tính năng. Nếu mình code tính năng này thì mình sẽ chỉ làm QA của tính năng kia thôi, thì nó sẽ giảm bớt cái sự phụ thuộc hơn. Trong QA này thì cũng không chỉ đơn giản chỉ là test đâu. Có một số bạn mới ra trường và muốn làm trong ngành game nhưng mà không có đủ kỹ năng để làm game designer, không đủ kỹ năng để làm game artist hay là programmer, thì bạn muốn làm QA nhưng không phải đâu. Làm tester cũng cần rất là nhiều kỹ năng, đặc biệt là tư duy logic. Đúng là trong ngành game thì số lượng cái bạn QA mà test game một cách thủ công ấy, nó chiếm khối lượng lớn, nhưng ở môi trường chuyên nghiệp ấy thì sẽ cần một số lượng không hề nhỏ các bạn test một cách tự động. Thì lúc đấy là mình bắt buộc phải nhờ cậy đến vị trí là technical QA. Và khi mà cái game mà nó càng ngày càng phình to ra ấy, thì việc mà mình bắt đội QA test toàn bộ game để đảm bảo là tính năng mới nó không ảnh hưởng đến các tính năng cũ ấy, nó là một cái cực hình rất là lớn. Đó là lý do tại sao mình sẽ phải cần có một cái vị trí, một cái bạn QA, có thể là QA lead, phải lên kế hoạch để test regression, là đảm bảo tính năng mới không có va chạm, không ảnh hưởng gì đến các tính năng cũ. Nó có rất nhiều những cái giai đoạn test nếu bạn tìm hiểu sâu, như là smoke test, regression, đủ các thứ. Hay là những cái phần test mà cần kỹ năng cao, ví dụ như là random, những cái tính năng nào mà có tính ngẫu nhiên thì mình sẽ test như thế nào. Những cái tính năng mà rất là hiếm khi xảy ra thì mình sẽ phải tạo dựng cái điều kiện hay là môi trường test như thế nào để có reproduce được cái bug nó nhanh nhất. Hay là khi bạn đứng nhất ở trong một cái leaderboard thì có một cái visual effect nó hiện ra, thì bạn phải làm thế nào đó, phải test như thế nào đó, phải chọn một cái cách test để làm sao mà khả năng bạn được đứng nhất ở cái leaderboard đó là cao nhất thì nó mới tốt được. Nên là làm game tester thì không hề dễ và cần tư duy rất là nhiều. Không có QA thì nhiều khả năng là game của bạn sẽ đầy bug, nát bét luôn. QA là một trong 4 vị trí tối quan trọng mà bất kỳ studio game nào cũng phải có. Bạn có thể thắc mắc là nếu mà game designer là chuyên lo thiết kế game, artist là chuyên lo về đồ họa, programmer thì chuyên về lập trình, QA thì chuyên lo về test rồi, thì những cái phần việc mà nằm ở giữa 2 mảng hay là 3 mảng đó thì sẽ do ai phụ trách. Thì đó là nơi mà những cái bạn mà có kiến thức nền tảng của cả 2, cả 3 mảng đó sẽ được trọng dụng. Ví dụ như phần giao thoa giữa bên artist và bên programmer là phần VFX chẳng hạn, visual effect chẳng hạn, làm hiệu ứng, thì sẽ phải cần kiến thức của cả mỹ thuật và bên kỹ thuật. Đó là lý do tại sao mà visual effect artist thì thường được liệt kê là technical artist chứ không phải là artist đơn thuần, tại vì đó là những cái bạn mà phải hiểu biết về cách tạo ra hiệu ứng lẫn cái tư duy lập trình nữa. Lúc nãy thì mình cũng có đề cập đến cái technical QA rồi, đó chính là cầu nối giữa bên programmer và bên QA. Đó là những cái bạn mà làm QA nhưng có tư duy lập trình và có thể lập trình ra các cái tool test tự động hay là các quy trình test tự động. Điều đó rất là quan trọng ở trong những cái studio phát triển game chuyên nghiệp. Rồi bây giờ mình xoay qua bên designer nhé. Giả sử như bạn phải balance game, phải cân bằng game, thì đương nhiên là bạn sẽ phải dựa vào data rồi, dựa vào dữ liệu rồi. Nhưng mà dựa vào dữ liệu không thì là chưa đủ, tại vì mình không tin là bạn có thể chỉnh sửa các thông số một phát mà game nó trở nên cân bằng ngay. Bạn sẽ phải chỉnh đi chỉnh lại, chỉnh chỗ này nó lại mất cân bằng chỗ kia, cân bằng được chỗ kia nó lại mất cân bằng chỗ nọ. Và việc cân bằng nó cứ lặp đi lặp lại như thế thì nó sẽ tốn rất nhiều thời gian và công sức. Trong khi là cái vòng lặp game, cái vòng lặp để mình test cái tính cân bằng ấy, thì nó tương đồng nhau ở những cái trận đấu. Vậy nên chẳng việc gì mà mình không áp dụng cái tính tự động hóa là cái lợi thế của bên programmer, ở bên lập trình vào trong cái phần balance đấy cả. Hay là đối với bộ phận là level designer, là bộ phận thiết kế màn chơi của game ấy, thì giả sử như mình muốn khi mà nhân vật nó ấn vào cái công tắc này thì cái đèn ở kia bật sáng hay là cái cửa nó mở ra, thì chẳng lẽ lúc đấy mình lại gọi ông lập trình viên ra để làm mỗi cái việc đó? Thì sẽ không. Những cái studio mà đủ lớn thì họ sẽ dùng luôn những cái ngôn ngữ lập trình kịch bản như là Lua hay JavaScript để giúp cho những bạn level designer có thể tận dụng được cái code có sẵn của game để lắp ghép những cái mảng code đã có sẵn để tạo nên cái gameplay, chứ không cần chờ đến các bạn programmer nữa. Và trong những studio lớn của thế giới như là Ubisoft hay là EA, Blizzard thì đều có vị trí là technical game designer, đều có vị trí đó. Nói tóm lại là từ 4 cái vị trí cơ bản mình có nêu ra là designer, artist,
programmer và QA thì sẽ có muôn vàn những cái cầu nối ở giữa ba bộ phận này. Có một công ty có tận 5 văn phòng trên thế giới nhưng chỉ vận hành 4 game thôi. Nhưng mà từ 4 game đó họ thu được đến 2 tỷ đô mỗi năm. Bạn không nghe nhầm, số 2 và 9 số 0 đằng sau, 2 tỷ đô mỗi năm. Đó chính là công ty Supercell. Khi mình được hỏi về cái bí quyết thành công thì họ có nói về cái triết lý fail fast của họ. Trong 10 dự án gần nhất mà họ làm thì họ có hủy bỏ đến tận 7 dự án ở giai đoạn prototype, tức là mới ở cái giai đoạn mà làm game để chơi thử xem nó có đủ hay không thôi. Còn lại 3 dự án thì có 2 dự án bị kill ở giai đoạn soft launch, có nghĩa là giai đoạn mà mình phát hành cho một bộ phận người dùng nhỏ để xem là họ có hứng thú với game hay không. Thì ra đến giai đoạn đó rồi vẫn có 2 game bị dừng lại và chỉ còn một game duy nhất còn sót lại, đó là game Clash Royale. Đó là thông số rất là khủng khiếp của một ông lớn ngành game thế giới là Supercell. Thì trong số 10 game gần nhất thì có đến 9 game bị kill, chỉ có một game còn sót lại thôi. Đó là triết lý fail fast của họ. Đây không phải là điều ngẫu nhiên, bởi vì lỗi thường gặp nhất của các bạn mới vào nghề là làm việc mà không có kế hoạch gì cả. Bạn cứ thấy mình có một ý tưởng hay độc lạ là chơi luôn, bắt tay vào làm game luôn. Nếu may mắn thì game của bạn sẽ flop. Đó là nếu may mắn. Còn nếu không may mắn thì bạn sẽ bỏ dở game giữa chừng. Hay là bạn thấy một cái game nào đó đang hot ở trên thị trường thì bạn nhận ra là thời cơ đây rồi, mình phải clone cái này càng nhanh càng tốt. Khả năng là cao là lại flop tiếp. Bởi vì như câu chuyện của Supercell hay là các cái studio lớn trên thế giới thì hầu hết những quyết định quan trọng nhất được thực hiện trước khi giai đoạn production bắt đầu cơ. Nó là giai đoạn pre-production. Bỏ qua khâu này thì đồng nghĩa với việc dự án của bạn cầm chắc thất bại luôn. Tại vì trước khi sắn tay vào làm một game thì có một đống câu hỏi mà mình cần phải trả lời nữa. Ví dụ như là gameplay chủ đạo là gì, điểm thú vị nó nằm ở đâu, khách hàng mục tiêu là ai. Nếu mà bạn bảo là khách hàng là tất cả mọi người thì khả năng cao là bạn sẽ fail. Tại vì cái gameplay nó sẽ dàn trải và cái art style nó sẽ không hướng vào bất kỳ một đối tượng người dùng nào cả. Nó sẽ không đủ trọng tâm, nó sẽ không đủ thu hút khách hàng mục tiêu. Hay là những cái câu hỏi mang tính kỹ thuật hơn, ví dụ như là quy trình làm việc nào thì sẽ giúp team phát huy được tính sáng tạo hay là tính tự do hay là tốc độ tốt nhất. Tại vì quy trình làm game cho game nặng về level design nó sẽ khác hẳn với quy trình làm game mà nặng về story. Hai cái đấy nó khác hẳn nhau và quy trình nó sẽ phải khác nhau. Và mỗi studio thì thường sẽ có một quy trình khác nhau. Tự chung nó sẽ có 3 giai đoạn là pre-production, production, post-production. Và nếu mà công ty nào mà còn vận hành luôn cả game đó nữa thì sẽ có cả khâu operation nữa. Đó là một vòng đời sản xuất tiêu biểu của ngành game. Cái quy trình này thì nó áp dụng cho team 100 người, team 10 người hay cả team 1 người cũng nên áp dụng. Bởi vì nó là một mô hình đã được chứng minh sự hiệu quả và đúng đắn rồi. Có câu nói nổi tiếng đó là nếu bạn thất bại trong việc chuẩn bị, tức là bạn đã chuẩn bị cho việc thất bại. Câu tiếng Anh nguyên gốc của nó là fail to prepare, prepare to fail. Và chính vì lý do này nên là mình cần có vị trí producer hay là project manager, game director để phụ trách quán xuyến tiến độ game, lên kế hoạch đầy đủ các thứ. Và nếu mà team của bạn làm việc theo quy trình Scrum Agile Scrum thì rất có thể là bạn còn cần thêm cả vị trí là Scrum Master nữa. Nếu mà team đủ to, công ty đủ to thì ngoài những vị trí mà mình vừa kể trên thì sẽ cần phải có cả team back office, bộ phận nhân sự, bộ phận kế toán, IT, DevOps và cả sound engineer, sound producer nữa. Ngay cả trong trường hợp là bạn đã phát triển thành công game của mình ra thì bạn sẽ cần một đội ngũ publisher, là đội ngũ phát hành nữa. Đội ngũ publisher này có thể là ở trong nội bộ công ty luôn, hoặc là bạn có thể thuê publisher bên ngoài. Việc làm việc với một publisher thì có rất nhiều điểm lợi, bởi vì studio của bạn đã tập trung làm game đó rồi thì phần lớn những cái kiến thức và những cái dữ liệu mà bạn có là ở trong game đó hoặc ngành game đó. Còn publisher thì họ có thể phát hành đến 20-30 game trong khoảng thời gian mà bạn đã phát triển rồi. Cho nên họ có dữ liệu về người dùng, họ có dữ liệu về kinh tế, họ có dữ liệu về thị trường nhiều hơn bạn rất nhiều. Vậy nên kết hợp với họ là một cái mảnh ghép mà có lợi cho cả hai bên. Và đó là những cái vị trí mà mình có thể làm ở trong ngành game. Và các bạn có thể thấy là ngành game nó không khác gì một cái thế giới thu nhỏ cả. Bạn bất kể là có kỹ năng nào cũng có thể chọn được một vị trí ở trong ngành game nếu bạn đam mê. Một câu hỏi nữa mà mình thường xuyên nhận được ở trên kênh Avalanche đó là những kiến thức mà mình nói trong các video thì thường là sử dụng công cụ là Unity Shader Graph. Vậy thì những kiến thức này có áp dụng được ở Unreal hay Blender không? Câu trả lời ngắn gọn là có. Như mình đã trả lời ở câu hỏi số 1, số 2, đó là mình không làm
kênh YouTube này để làm hướng dẫn hay làm tutorial cho các bạn tạo ra một shader hay visual effect, mà mình nói về các concept cơ bản của đồ họa máy tính, và concept cơ bản này thì sẽ giống nhau cho cả Unreal, Unity và cả Blender nữa. Như ở tập 2 của Unity Shader Graph, nơi mà mình bắt đầu nói về Shader Graph, thì mình có giải thích rõ Shader Graph không phải là shader, nó là một cái sơ đồ trực quan để cho mình tư duy tốt hơn. Nó sẽ giúp sinh ra các cái code shader chứ nó không phải là shader. Và cái sơ đồ tư duy kiểu Shader Graph này thì nó có thể đem sang bất kỳ một cái game engine, game framework hay là một cái phần mềm đồ họa nào hỗ trợ visual scripting như là Blender có shader editor để làm việc. Tại vì mỗi cái node mình có thể coi như là một cái black box, là một cái hộp đen. Cái hộp đen đó nó chỉ nhận một đống input đầu vào và nó sản xuất ra một cái output, một vài cái output ở đầu ra. Và mình không cần biết là cái bên trong hộp đen đó nó làm gì, cái black box đó nó làm gì. Black box là một concept quan trọng trong lập trình. Nó là một hướng tiếp cận rất là phổ biến và hiệu quả. Giả sử như mình có một cái feature rất là to và mình đặt nó ở tầng 1 là tầng trên cùng, là tầng trừu tượng nhất. Sau khi mà phân tích kỹ thuật và mình break down nó ra, chia nó thành các cái giai đoạn phát triển khác nhau, và trong mỗi cái giai đoạn phát triển đó thì mình đặt ra những cái mốc, những cái mục tiêu để mình mong muốn cái tính năng đó phải có được. Từ những cái phần thô sơ nhất đến cái phần tinh chỉnh cao hơn, thì những cái phần giai đoạn đó là mình đặt ở tầng 2. Từ những cái zoom vào trong những cái phần tầng 2 đó thì mình có thể chia thành những cái tác vụ, những cái yêu cầu nhỏ hơn nữa để đưa cho đội lập trình. Và ngay cả những cái task đó có thể chia thành các cái subtask. Các cái subtask này nó sẽ giúp cho mình quản lý tiến độ nó dễ hơn. Hoặc thậm chí là mình có thể giao hai cái subtask của cùng một task to đó cho hai bạn khác nhau để phát triển song song, nếu mà điều đó cho phép. Thì việc break down những cái tính năng to thành những cái tính năng nhỏ hơn và cụ thể hơn, những cái yêu cầu cụ thể hơn như thế, nó là rất là phổ biến. Và nó dựa vào cái tư duy black box, là mình giả sử từng cái khâu nó đã làm rồi, nhưng mình thực tế là cũng chưa rõ lắm nó làm như thế nào, và mình sẽ đi sâu vào nó ở các tầng dưới. Và cái shader graph chính là một cái sơ đồ tư duy theo dạng black box như thế. Đồ tư duy như vậy thì nó có thể áp dụng ở tất cả mọi nơi. Nếu mà bạn nào mà chuyển từ Unity sang Unreal thì bạn sẽ biết có sự tồn tại của một cái tài liệu gọi là Migration from Unity to Unreal, có nghĩa là dành riêng cho những cái bạn mà chuyển từ Unity Engine sang bên Unreal Engine. Bởi vì các cái concept của nó khá là tương đồng nhau. Bạn sẽ biết được rằng shader ở bên Unity thì được gọi là material ở bên Unreal, hay là material ở bên Unity thì được gọi là material instant ở bên Unreal, hay là để làm particle system hay cái tên khác là shuriken ở bên Unity thì cái hệ thống tương ứng ở bên Unreal nó sẽ là Cascade hoặc là Nirvana. Chính vì sự tương đồng này và mình hiểu được bản chất ở bên dưới các cái graphic engine mà chứa trong Unity hay là Unreal thì nó đều dựa vào trên những cái nền tảng cơ bản, thì mình tin chắc rằng là nếu bạn hiểu được cái sơ đồ tư duy, cách tư duy của mình hướng dẫn ở trong các video, thì bạn có thể dễ dàng áp dụng nó ở bất kỳ đâu, kể cả là Unreal, Code hay là Amplify Shader Editor các thứ luôn, nó không khác gì nhau cả. Thực tế là cũng có một bạn đã hỏi mình câu này, có thể áp dụng những cái kiến thức mà mình nói về Unity Shader Graph cho bên Blender Shader Editor hay không. Và thay vì trả lời lý thuyết như là mình vừa nói cho các bạn ấy, thì mình có làm luôn một cái shader ở bên trong Blender luôn. Mình cũng muốn thừa nhận luôn là mình không dành cái phần Shader Editor ở bên Blender đó. Ngay cả việc là khai báo một cái màu ở bên Blender như thế nào mình cũng không biết. Nhưng mà chỉ đơn giản là mình gõ Google vào là how to declare a color in Blender Shader Editor thôi, là nó sẽ hiện ra nút RGB. Hay là làm thế nào để nội suy tuyến tính giữa hai cái màu, thì ở bên Shader Graph nó là nốt lớp, còn ở bên Blender thì nó là nốt mix. Bởi vì cái sơ đồ tư duy ở hai bên nó là giống nhau, giống hệt nhau. Vậy nên là bạn cứ yên tâm là những gì mà các bạn học được ở kênh Avalanche của mình, tuy là mình dùng công cụ Unity Shader Graph nhưng bạn có thể hoàn toàn áp dụng nó cho bất kỳ công cụ nào tương tự. Bất kể là cái graphic engine đó được thiết kế cho real-time rendering hay là offline rendering, đều dùng được hết. Và cũng có bạn hỏi là nếu mà bên Unity cũng thế, Unreal cũng thế, Amplify Shader Editor cũng thế, Blender cũng thế, thì tại sao mình lại chọn Unity? Đầu tiên là mình loại Blender ra đã, bởi vì mình muốn hướng đến dựng hình real time, là dựng hình thời gian thực. Nó sẽ có những cái yêu cầu khắt khe hơn là dựng hình offline như là Blender. Dựng hình thời gian thực có nghĩa là bạn chỉ có 1/60 giây để dựng hình thôi, cho một khung hình thôi. Mà thực ra là dưới 1/60 giây luôn, tại vì là còn phải dành thời gian cho code logic, code AI, code physics nữa, code UI nữa. Còn ở bên Blender thì một shot bạn có thể dựng trong 12 tiếng ra được một cái ảnh, cũng không vấn đề gì. Yêu cầu về mặt kỹ thuật nó sẽ khác nhau.
Và mình thì đang muốn hướng đến cái concept graphic ở bên real time rendering, cho nên là mình chọn Unity. Và thêm nhiều lý do nữa mà mình chọn Unity là free live update này, nó có inspector hơn hẳn cái game Brio ngày xưa mình làm VGC Online. Mình sửa cái gì ở bên inspector là bên scene view nó update ngay lập tức, không cần phải đợi compile lại. Thực ra là cộng đồng nó cũng lớn hơn. Cộng đồng lớn hơn thì mình thứ nhất là tìm được nhiều sự hỗ trợ hơn. Thứ hai là lượng độc giả mục tiêu mà mình tiếp cận được nó cũng sẽ lớn hơn, mặc dù nó vẫn là một tập rất là nhỏ thôi. Và cuối cùng thì tuy là các dự án mình làm có sử dụng các cái game engine khác nhau như là Unreal, Cocos, Phaser, Unity các thứ, nhưng mà các dự án mà mình làm nhiều nhất thì vẫn là Unity. Vì thế mình có thể đưa một số những cái kiến thức, kinh nghiệm thực tế của mình ở trong các cái project mình đã trải qua đưa vào trong các video. Thì những cái chia sẻ của mình nó sẽ chân thực và nó gần gũi hơn, nó thiết thực hơn đối với mọi người. Đó là lý do tại sao mình chọn Unity. Một câu hỏi phổ biến tiếp theo mà mình hay nhận được đó là các bạn hỏi xin về tài liệu học Visual Effects hay là shader. Ở câu trả lời này thì mình sẽ chia ra làm hai phần. Thứ nhất là các blog chỉ toàn chữ là chữ, và thứ hai là các kênh YouTube là dạng video. Ở phần blog thì đầu tiên mình phải kể đến blog của Minions Art, cũng ở trên Patreon. Minions Art là một nữ game developer có thể làm hầu như mọi thứ. Cô ấy có thể làm model, texture, shader, kể cả lập trình luôn. Đây là một trong những full stack game developer hiếm hoi mà mình biết, mà thực sự là rất tôn trọng. Và thực ra thì mình chỉ được truyền cảm hứng và muốn làm kênh YouTube kể từ khi xem các cái tác phẩm của Minions Art mà thôi. Còn trước đó thì mình vẫn thích low key hơn, thích ẩn giật, không thích trường mặt ra ngoài. Nội dung blog của Minions Art thì trải dài từ cấp độ cơ bản nhất là cấp độ beginner cho tới cấp độ chuyên gia luôn. Những cái rất là advanced, những cái rất là cao cấp cũng có luôn. Nên đây là một trong những nguồn tài liệu mà học về VFX shader đầu tiên mà mình khuyên. Trang blog thứ hai là của Cyanilux. Cyanilux là một game developer rất là tâm huyết, với một blog chuyên về shader luôn, rất nặng về shader. Anh chàng này thì còn có cả một kênh Discord nữa, và mình cũng có tham gia vào cái kênh Discord đó luôn. Ở trong kênh Discord này thì mọi người rất là nice, rất hữu ích và rất tích cực giúp đỡ nhau. Và thường là các cái phần blog post của Cyanilux thì sẽ được mở rộng ở trong kênh Discord của anh ấy. Và phong cách của Cyanilux thì khá là chi tiết, mặc dù là các cái hiệu ứng, các cái shader của anh ấy mô tả thì chỉ ở mức từ đơn giản cho đến trung bình thôi, chứ không quá cao, nhưng hầu hết các cái bài viết thì đều rất là chỉnh chu và chi tiết. Địa chỉ thứ ba mà mình recommend, mà mình khuyên đọc, đó là Daniel Iles. Đây cũng là một trang blog mà chuyên về shader. Tôi rất thích cách anh này giải thích những cái concept phức tạp từng bước một, rất dễ hiểu. Anh này bị một điểm yếu, đó là cái sản phẩm demo, tức là cái kết quả sau cùng của cái shader đó thì không thực sự thuyết phục. Nếu mà mình chỉ nhìn vào sản phẩm thôi thì nó cũng có thể là không hấp dẫn lắm, nhưng mà lượng kiến thức mà anh ấy đổ vào ở trong mỗi cái blog post đấy là không thể xem thường được, là rất khổng lồ đấy. Địa chỉ blog thứ tư là của Ronha, mình không biết là đọc là Ronha hay là Ronja nữa. Đây là một blog vô cùng hardcore. Mình cũng đọc blog của Ronha cũng khá là lâu rồi, cho nên là thời điểm đấy mình đọc thì anh ấy chỉ dùng thuần shader code thôi chứ không dùng shader graph. Không biết bây giờ có gì khác biệt không, nhưng mà khả năng cao vẫn là dùng shader code chứ không dùng shader graph. Nhưng chính vì cái cách tiếp cận shader theo hướng lập trình này mà anh ấy có một cái cách giải thích vô cùng logic, và anh ấy mở mang cho tôi khá là nhiều khi mà tôi bắt đầu tìm hiểu về các cái concept khó như là stencil hay là depth buffer. Trang blog thứ năm mà mình muốn giới thiệu cho các bạn đó là Catline Coding. Đây cũng là một blog hardcore nữa. Và thực tế thì đây không phải là một blog chỉ nói riêng về shader đâu, mà còn nói cả về đồ họa nữa. Có một số những cái concept về ánh sáng, về shadow, về bóng đổ, hay là reflection là phản chiếu nữa, thì cũng có được đề cập ở trên blog của Catline Coding. Kiến thức của anh này rất là rộng và trải dài từ middle cho đến expert level luôn, tức là từ trung bình cho đến cao cấp, đến mức chuyên gia. Rất phù hợp với những cái bạn mà đã có kinh nghiệm rồi. Nhưng mình cũng phải rào trước là kênh Catline Coding này thì không có cái phần demo nó đẹp mắt và hấp dẫn lắm, nhưng mà cái khối lượng kiến thức đằng sau thì thật sự là khổng lồ, và mình rất thích trang Catline Coding này. Và blog cuối cùng mà mình giới thiệu với mọi người hôm nay
là một trang blog mà đối nghịch hẳn với cả trang của Minions Art. Nếu như trang blog số 1 của Minions Art có kiến thức trải rộng từ cấp mới học là beginner level cho tới cấp chuyên gia, thì thực ra là các cái nội dung ở bên Minions Art thì thường xuyên ở mức beginner thôi, còn thỉnh thoảng mới có cao cấp. Nhưng ở bên Alan Zucconi này thì ngược lại, thì những cái bài viết ở trang của Alan Zucconi cũng trải dài từ cấp độ cơ bản cho đến mức chuyên gia. Thì phần lớn những bài viết là ở mức chuyên gia chứ không phải ở mức cơ bản. Và thú thực là mình còn rất nhiều những bài viết ở trang blog của Alan Zucconi mà mình vẫn đang theo học và vẫn chưa học hết. Anh này có rất là nhiều những cái chủ đề thú vị và rất là khó, rất là hiếm gặp. Và thực ra thì nó chỉ dành cho những bạn khá hardcore thôi, nhưng nó thực sự rất xứng đáng. Chuyển qua phần 2 là những kênh YouTube. Thì thực ra cái format video nó rất tốt để cho bạn hệ thống hóa lại kiến thức và làm cho mình dễ hình dung hơn, dễ liên hệ phần lý thuyết với thực hành hơn, để xem là những cái người ngoài kia, những cái visual effect artist ngoài kia hay những người làm shader ngoài kia họ đang ứng dụng những kỹ thuật nào, dùng những kỹ thuật đó vào những cái hiệu ứng nào và chúng hiệu quả đến đâu. Thì thực ra đây là những cái nguồn tham khảo rất là bổ mắt, vì nó rất sướng mắt, rất là đẹp, xem rất là phê. Thì kênh đầu tiên mà mình muốn giới thiệu cho mọi người là kênh của Gabriel Aguirre. Thì anh này sản xuất khá nhiều video rất đều đặn. Các cái phần hướng dẫn của anh ấy cực kỳ dễ hiểu và dễ làm theo, vì dành cho đa số người xem nên là những cái hiệu ứng ở trong này nó cũng không yêu cầu mọi người phải có kiến thức về shader quá nhiều. Nên là các thành phẩm làm ra cũng chỉ ở mức beginner đến medium thôi, tức là từ mức cơ bản đến mức trung bình thôi, chứ cũng không quá xuất sắc. Kênh thứ hai mà mình muốn recommend đó là Ztally. Cũng tương tự như kênh của Gabriel thì tất cả những hiệu ứng mà anh ấy hướng dẫn ở trong video này đều có thể dễ dàng làm theo, vì cái tutorial nó tương đối là chi tiết. Mặc dù anh này nói tiếng Tây Ban Nha nhưng mà mình cũng không gặp vấn đề gì, vì anh ấy có cung cấp thêm cả phụ đề tiếng Anh nữa. Và xem các video của anh này cũng tương đối thú vị. Kênh YouTube thứ ba mà mình muốn giới thiệu là VFX Apprentice. Kênh này có nội dung được sản xuất và vận hành bởi một huyền thoại sống là Jason Keyser, là trưởng bộ phận Visual Effects của Riot Games. Riot Games chính là studio đã làm ra game Liên minh huyền thoại hay là phim Arcane gần đây đó, rất là hay. Và anh này chính là trưởng bộ phận Visual Effects của Riot Games. Và các kỹ năng của Jason Keyser thì nó trải dài từ shader, texture cho tới models animation luôn. Và khi nói tới Visual Effects thì tôi không thể nghĩ ra được cái kênh nào mà nó tốt hơn kênh này. Và kênh YouTube cuối cùng ngày hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn đó là một kênh YouTube mà mình không biết đọc tên như thế nào cho nó đúng. Mình có tra Google thì cái này có lẽ đọc là Simon Cripe. Simon Cripe. Kênh YouTube này là một kênh rất đỉnh vì nó chứa đầy những cái mẹo, những cái kinh nghiệm thực tế mà anh này đã ứng dụng vào trong các cái tựa game AAA, những tựa game bom tấn của thế giới. Và để đổi lại cho sự fancy và sự nổi tiếng của các cái tựa game bom tấn đó thì những cái hiệu ứng ở trong kênh của anh này khá là khó để làm theo và không dành cho những bạn mới tiếp cận với visual effect hay là shader. Và thực ra thì đó chỉ là ý kiến riêng của mình thôi. Còn nếu bạn muốn thì cứ thử thôi, đường link mình sẽ để ở phía dưới phần description. Câu hỏi số 7 là lời khuyên khi học visual effect và shader. Thì lời khuyên của mình thì cho các bạn có vẻ như hơi tự hủy đối với kênh của mình, đó là hãy học tiếng Anh. Đừng quá phụ thuộc vào các tài nguyên tiếng Việt, tại vì nếu bạn học được tiếng Anh thì có một cái biển tài nguyên ở ngoài kia rất khổng lồ dành cho các bạn khám phá. Còn nếu mà chỉ trông chờ vào các tài liệu tiếng Việt thì lượng tài nguyên nó sẽ cực kỳ hạn chế, cực kỳ hạn chế. Vậy nên lời khuyên đầu tiên của mình là hãy bỏ qua rào cản ngôn ngữ và hãy cố gắng vượt qua nó bằng cách là học tiếng Anh. Lời khuyên thứ hai đó là hãy tự học. Ở trong ngành phát triển game nói chung và ở trong lĩnh vực visual effect hay shader nói riêng thì tự học là tối quan trọng. Bạn không thể trông chờ một người nào đó cầm tay chỉ việc bạn từ A đến Z được, từ A đến Y thôi, đến Z hơi quá. Bạn bắt buộc phải có tinh thần tự học. Yêu cầu đầu tiên là phải mô tả được cái nguyện vọng, cái câu hỏi của mình một cách rõ ràng đã. Rồi sau đó các bạn sẽ có thể tìm được những cái từ khóa, những cái giải pháp nó ở trên mạng và mình tự chọn lọc ra những cái giải pháp cho nó phù hợp với cái vấn đề mình đang có. Thì kỹ năng self-study, kỹ năng tự học là kỹ năng bắt buộc phải có nếu mà muốn trở thành một visual effect artist hay là một shader programmer giỏi.
Và đặc thù của ngành Visual Effects hay là Shader hay là Technical Artist đó là sự thiên biến vạn hóa của các vấn đề mà bạn gặp phải. Có thể bạn đang gặp phải những vấn đề mà chỉ duy nhất bạn gặp thôi, hay là chỉ duy nhất cái project đó gặp thôi, các project khác không có đâu. Cho nên là tìm được cái người mà có thể giải đáp hay đưa cho bạn một cái giải pháp nào đó, hướng dẫn bạn tận tay ấy, nó là không tưởng. Cho nên là việc mình tự học và nâng cao cái trình độ bản thân là tiên quyết và hầu như là con đường duy nhất để có thể tiến thân ở trong ngành này. Lời khuyên thứ ba đó là hãy tích cực xem các tác phẩm của các cái visual effect artist khác. Cái này nó không giới hạn là chỉ là game đâu. Bạn có thể xem game, xem phim, xem các cái showreel hay portfolio của các visual effect artist nổi tiếng, hay là mình hâm mộ về cái phong cách hay art style hay phong cách kỹ thuật của họ. Đừng chỉ xem vì đẹp mà hãy nghĩ xem là họ làm như thế nào. Mình sẽ học được rất nhiều từ những câu hỏi như thế. Và lời khuyên thứ tư đó là hãy theo đuổi tư duy logic, tư duy phản biện thay vì học công cụ. Bởi vì một vấn đề thì luôn luôn có nhiều giải pháp. Shader Graph hay Visual Effects Graph hay Amplify Shader Editor thì đều là các tool hữu hiệu, nhưng nó chỉ là những cái tool rất đặc thù của những game engine hay là những cái dòng game đặc thù thôi. Rất nhiều studio có công cụ riêng để làm những cái phần shader hay Visual Effects riêng của họ, hay là chỉ cần chuyển game engine thôi là bạn đã phải dùng những cái tool khác rồi. Vì vậy đừng nên theo đuổi cách học tool, cách dùng công cụ, mà hãy theo đuổi cách tư duy phản biện. Bởi vì cái tư duy phản biện nó sẽ giúp bạn ở trong rất nhiều mảng, không chỉ là cách tạo ra các shader hay visual effect ở một game engine này, mà có thể ứng dụng ở game engine khác, ở game khác, quy trình khác hay một mảng khác, thậm chí là cả vào cuộc sống nữa. Vì vậy thay vì theo đuổi cách sử dụng tool, hãy theo đuổi tư duy phản biện và tư duy logic. Nó sẽ giúp bạn hệ thống hóa được cái kiến thức của mình rất là nhiều và ứng dụng được nhiều hơn. Lời khuyên thứ 5 đó là hãy cố thử bước ra khỏi vùng an toàn của mình và hãy thử sức từng chút một với những cái phần mà mình còn yếu. Làm game hay là làm visual effect artist hay làm shader nó không chỉ đơn giản là về kỹ thuật hay là mỹ thuật đâu, mà bạn còn phải hiểu khá nhiều về những cái vấn đề xung quanh nữa. Ví dụ như là một bạn họa sĩ concept mà muốn vẽ ra một nhân vật ở sa mạc thì bạn ấy sẽ phải tìm hiểu xem là những người sa mạc họ sống như thế nào, họ dùng quần áo như thế nào, vải ra sao, thói quen sinh hoạt thế nào, nước lấy ở đâu, các thứ đựng như thế nào. Bạn phải tìm hiểu, bạn phải nghiên cứu, research rất nhiều về cái nền văn hóa hay là khu vực địa lý tương tự để có những cái tài liệu tham khảo. Và tương tự như thế đối với những bạn làm visual effect hay là shader, bạn cũng sẽ phải tìm hiểu rất là nhiều những cái thứ xung quanh, chứ không chỉ đơn giản là chỉ có mỹ thuật và kỹ thuật không. Ví dụ như trong game Assassin's Creed thì bạn đóng vai một sát thủ phải đi tiêu diệt một vài các cái mục tiêu nào đấy, thì những mục tiêu mà bị bạn hạ ấy, thì đó là những nhân vật lịch sử có thật, và cách người ta bị giết hay là cách người ta và địa điểm người ta bị giết là có thật trong lịch sử luôn. Và đội ngũ làm game đã phải tốn rất nhiều thời gian để nghiên cứu và set up ra những cái bối cảnh mà nó chân thật như thế, để cho giúp mình kể lại những câu chuyện lịch sử nó hào hùng hơn, nó sống động hơn. Hay là tựa game Monument Valley, cái anh game designer của dự án này là anh ấy đi khắp nơi chụp ảnh kiến trúc của khắp nơi, và anh ấy lấy cảm hứng rất nhiều. Về đến Us2 Studio ở Anh thì anh ấy mới dùng cái niềm cảm hứng đấy để tạo nên cái tựa game Monument Valley, và với cái tiêu chí là mình dùng cái kiến trúc ở những nền văn hóa khác nhau làm nền tảng, làm sao để khi người chơi người ta pause ở bất kỳ khung hình nào thì cái mức độ thẩm mỹ nó cũng đủ để làm bức tranh treo tường, làm cái wallpaper, đóng khung in lên tường luôn. Đó là một trong những cái mức yêu cầu về art style, về đồ họa, về phong cách đồ họa rất là cao, nhưng mà nó cũng đem lại sự thành công cho tựa game Monument Valley này. Và cái cuối cùng đó là bạn hãy chia sẻ kiến thức của bạn, bởi vì như mình nói rồi, chia sẻ kiến thức chính là một cách để mình hệ thống hóa lại những gì mình đã biết và để kiểm chứng xem là mình hiểu được đến đâu. Nếu mình chưa nói được cho người khác hiểu một cách gãy gọn thì chứng tỏ là mình cũng chưa hiểu rõ lắm đâu. Câu hỏi tiếp theo khá là thú vị, đó là bạn hỏi mình là những kỹ năng cần có để trở thành một visual effect artist. Thì ở câu trả lời số 1 mình đã nói rằng mình không phải là visual effect artist rồi, và cũng không phải là technical artist luôn, mà mình là game developer. Nhưng mình có thể tự tin trả lời câu hỏi này cho các bạn, bởi vì mình đã phỏng vấn rất nhiều bạn game developer, game programmer, technical artist rồi. Mình phỏng vấn từ những bạn mới ra trường đến những bạn mà giỏi hơn mình, trình độ giỏi hơn mình, vào những vị trí mà cấp cao hơn mình nữa.
Mình đã phỏng vấn từ hồi làm việc ở VTC cũng phỏng vấn này, ở Punch cũng phỏng vấn, và ngay ở cả cái công ty mới này thì mình cũng có nhận được lời mời vào phỏng vấn trong quá trình thử việc luôn. Câu chuyện này khá thú vị. Khi mà mình vẫn còn đang trong quá trình thử việc thì mình có nhận được lời mời của anh này qua chat, và mình có hỏi là đúng là mình đã có kinh nghiệm phỏng vấn rất là nhiều rồi, nhưng mà mình vẫn đang là nhân viên thử việc mà như thế có ngại không? Thì bạn ấy cũng có phản hồi ngay là công ty thì không có vấn đề gì rồi. Nếu mà anh không ngại phỏng vấn ứng viên khi mà vẫn còn đang là nhân viên thử việc thì mời anh tham gia. Thì tất nhiên là mình cũng tham gia thôi, mình cũng không từ chối những lời mời như thế. Cuộc phỏng vấn nó diễn ra tương đối là tốt đẹp, và thực ra cái bạn ứng viên mà tham gia phỏng vấn đấy, bạn ấy biết mình thông qua kênh Avalanche. Mình không biết bạn ấy, sorry. Nhìn thấy mình ở trên camera thì bạn nhận ra ngay, và bạn ấy chào mình trước, biết cả họ cả tên. Sốc quá. Từ những câu chuyện đó thì mình có thể tự tin nói rằng là mình có một cái barem cá nhân, ít nhất là một cái barem cá nhân, để mình list ra được những kỹ năng mà mình trông đợi ở ứng viên apply vào vị trí visual effect artist. Thứ nhất là bạn phải biết làm visual art bằng particle system, và thứ hai là có thể là bạn biết đến kỹ thuật làm visual effect frame by frame, có thể kết hợp với particle system hoặc thay thế tùy tình huống. Tại vì ngay ở trong particle system nó cũng có cái chế độ flipbook mà bạn sẽ phải mô phỏng một vài cái texture bằng cách dùng flipbook, dùng sprite sheet. Đó là cách làm visual effect bằng frame by frame. Hai cái kỹ thuật này nó có bổ trợ với nhau chứ không phải là hai kỹ thuật độc lập hoàn toàn. Kỹ năng thứ ba mà mình trông đợi đó là các nguyên tắc cơ bản của animation, hay còn gọi là animation principles. Tại vì visual effect nó là một phần của animation. Nếu mình không nắm được những quy tắc cơ bản này, ví dụ như là anticipation, overlap, follow through, easing, thì mình rất khó để có thể tạo ra được cái visual effect đẹp. Ngay cả trên kênh YouTube của Jason Kisser thì cũng có nói rất là rõ về các quy tắc chuyển động này khi mà kết hợp vào trong ngành visual effect. Cái thứ tư không thể thiếu đó là kỹ năng tạo texture, vẽ texture, có thể vẽ bằng Photoshop hoặc tạo trong Substance Designer các thứ. Tùy tool bạn chọn, miễn là làm sao đạt được mục đích. Mình không quan trọng bạn dùng tool nào. Cái tư duy nó quan trọng hơn, và đó chính là kỹ năng thứ năm, tư duy lập trình. Tư duy lập trình nó quan trọng bởi vì nó giúp bạn kết nối được các cái công cụ với nhau. Ngành visual effect hay ngành shader nó là một cái ngành blend, nằm giữa technical và nằm giữa artist. Bạn phải cần có kỹ năng của cả hai, vì thế là bạn cũng cần biết đến tool của cả hai mảng đấy nữa. Và để kết nối được cái nhu cầu của mảng này với mảng kia thì bạn cần có tư duy lập trình. Ví dụ như bạn muốn dùng Geometry Nodes của Blender để tạo ra những cái dây gai mà nó lập trình được, thì bạn cũng phải cần có tư duy để đem cái Geometry Node đó sang bên Unity. Bạn phải sử dụng những cái công cụ như là Substance Designer để tạo ra những cái texture mà lập trình được, chứ không chỉ là những cái texture tĩnh nữa. Hiện nay thì ngay ở trong công ty mình cũng đang hướng dẫn một vài bạn technical artist, thì mỗi bạn có một cái skill set khác nhau và cái công cụ mà các bạn yêu thích nó cũng khác nhau. Mình cũng học được ở các bạn ấy rất là nhiều. Ví dụ như gần nhất thì có một bạn ấy đem kiến thức ở bên Substance Designer, bạn ấy biết ở bên đó có một cái node để có thể biến hay map thành normal map, thì bạn ấy đem luôn cái function ở bên tool đó để code sang bên shader graph ở bên Unity để vào trong cái game mình đang làm. Nó là những cái kỹ năng rất là mềm dẻo và linh hoạt, và đó là những cái kỹ năng mà mình rất là trông đợi ở những cái bạn technical artist. Và cuối cùng nhưng không phải phần quan trọng, đó là khả năng tự học hỏi và sự yêu thích được học kỹ thuật mới. Nếu mà bạn chỉ khư giữ lại những cái kỹ thuật đã cũ hay là kỹ thuật mình đang có và tâm niệm là nó đã đủ dùng rồi thì rất dễ bị thụt lùi, và rất khó để thay đổi cái fixed mindset đó. Chỉ qua một vài câu hỏi thôi thì mình có thể xác định được là bạn có sẵn lòng bỏ thời gian và tâm huyết ra để học kỹ thuật mới không, và bỏ thời gian và tâm huyết đến mức nào. Những cái này mình có mẹo để phỏng vấn. Giả sử như bạn chưa có đủ 6 kỹ năng này mà chỉ có một vài cái thôi thì cũng không vấn đề gì. Tại vì mình có thể trông chờ vào việc bạn tự học và cải thiện được những kỹ năng đó. Những kỹ năng này bạn có thể học từng cái một, hoặc học mấy cái cùng lúc. Ngay cả khi bạn học mấy cái cùng lúc, bạn không cần master, bạn chỉ cần học đến mức beginner hay là middle. Sau đó bạn có đủ cái kiến thức theo chiều rộng rồi thì bạn có thể quay lại từng kỹ năng để nâng cao nó lên, biến kiến thức chiều rộng của bạn thành kiến thức chiều sâu cho từng lĩnh vực. Nó là cây kỹ năng T-shape đấy. Và cái việc này thì nó sẽ giúp cho cái việc học của bạn nó vừa lý thú hơn mà nó lại phù hợp hơn, tại vì nó
hoàn toàn phụ thuộc vào ý thích và sở trường của bạn. Bạn muốn học theo đường chiều sâu trước rồi chiều rộng sau, hay là chiều rộng trước rồi chiều sâu sau cũng ok, không vấn đề gì, miễn là bạn có tinh thần tự học. Vậy nên trên đây là 6 kỹ năng mà mình mong muốn đối với ứng viên apply vào vị trí Visual Effects Artist. Hy vọng là cái list cá nhân của mình cũng đem lại cho bạn một vài cái góc nhìn cụ thể hơn. Và câu hỏi cuối cùng mà mình thường xuyên được nhận là một câu hỏi rất thú vị. Đó là tại sao đặt tên cái kênh YouTube của mình là Avalanche? Avalanche có nghĩa là gì? Câu hỏi này rất đặc biệt tại vì là mình chưa từng trả lời ai về câu hỏi này, mà chỉ xin khất thôi. Thì hôm nay cũng là một cái dịp để mình chia sẻ thêm về cái kênh YouTube Avalanche. Những năm ở trường Đại học Khoa học Tự nhiên thì mình khá là tích cực tham gia vào hoạt động nghiên cứu khoa học. Và ở năm thứ 3 thì mình có làm một cái nghiên cứu khoa học nói về chủ đề mã hóa. Mục tiêu của mình là tạo ra được một cái phần mềm nó bảo vệ các phần mềm khác trong khi mà cho người dùng sử dụng chế độ dùng thử trong bao nhiêu ngày đấy. Thì trong quá trình đấy thì tuy là cái sản phẩm sau cùng của mình nó cũng non lắm, nhưng mà mình học được rất là nhiều điều thú vị. Đầu tiên là về các loại mã hóa. Thì cái kỹ thuật cơ bản nhất khi mà mọi người nghĩ đến mã hóa đó chính là mã hóa Caesar. Đó là mình biến một cái ký tự này thành một ký tự khác. Thế là đã đủ để cho biến một cái câu có nghĩa thành một cái câu vô nghĩa rồi. Và với người bình thường là không chuyên về kỹ thuật lắm, không tư duy logic lắm, thì sẽ phải cần có cái bảng mã hóa đó thì mới dịch ngược được là cái thông điệp ban đầu là gì. Nhưng mà với những người mà có tư duy logic một chút thì họ sẽ phát hiện ra điểm yếu ngay. Đó là chỉ cần giữ nguyên những cái ký tự ở input thôi thì mình sẽ nhận được những cái ký tự giống hệt nhau ở output. Chẳng hạn như là bạn mã hóa chữ A bằng chữ H và bạn viết 3 chữ A thì đầu ra sẽ là 3 chữ H. Nếu bạn cho đầu vào là 5 chữ A thì đầu ra cũng sẽ là 5 chữ H. Vậy nên qua một vài phép thử thì mình hoàn toàn có thể biết được, mình hoàn toàn có thể kết luận được luôn là chữ A này được mã hóa thành chữ H và ngược lại. Mình có thể làm tương tự như thế đối với toàn bộ bảng chữ cái. Vậy thì kỹ thuật này là một kỹ thuật mã hóa không tốt, và nó không tốt ở chỗ là một thay đổi nhỏ ở input nó dẫn đến thay đổi tương tự ở output mà không có sự khác biệt nào. Và khi đó thì mình được biết đến cái hiệu ứng mà giúp cho kỹ thuật mã hóa khó bẻ khóa hơn, đó là hiệu ứng tuyết lở. Hiệu ứng tuyết lở có nghĩa là khi một viên tuyết nhỏ từ trên đỉnh núi nó lăn xuống, và quá trình nó lăn xuống đó thì vụn tuyết khác nó cũng bám vào và dần dần nó biến thành một quả cầu tuyết to khổng lồ. Nó có thể gây nên trận tuyết lở ở phía lưng chừng núi. Điều này gây cảm hứng cho những nhà toán học xây dựng ra những cái hàm số mà chỉ một chút thay đổi ở input thôi có thể dẫn đến rất là nhiều sự thay đổi ở phía output. Và tuy là cái công trình nghiên cứu khoa học của mình nó rất là ngây thơ và đơn giản, nhưng mà những cái gì mình thu được từ cái quá trình nghiên cứu khoa học đó, đặc biệt là cái nguyên tắc về hiệu ứng tuyết lở này, nó đi theo mình đến tận bây giờ. Mình cứ suy nghĩ về nó suốt. Đó là mỗi khi mà mình cố gắng hoàn thiện sản phẩm nhiều hơn mức kỳ vọng một chút, và chỉ một chút thôi, thì điều đó sẽ không hề làm mình mất sức quá nhiều. Nhưng mà nếu cứ lặp lại điều đó, giống như việc là mình cứ thêm vào những bông tuyết nhỏ để làm cho cái quả bóng tuyết nó ngày càng lớn lên thành một trận lở tuyết ấy, thì lúc đấy mình sẽ nhận ra là cái công sức mình bỏ ra cố gắng hơn 100% cái mức kỳ vọng đấy nó sẽ không hề vô ích. Và mình cũng không cần cố gắng quá nhiều, chỉ cần trên 100% một chút thôi. Mỗi lần mình cố gắng hết sức và cố thêm dướn thêm một chút nữa thì cái sản phẩm sau cùng của mình nó sẽ càng ngày càng tốt hơn. Không bao giờ bị nuối tiếc hay là hối hận như là giá như hồi đấy mình làm thế này, giá như hồi đấy mình làm thế kia. Nếu mình đã cố gắng hết sức rồi thì sẽ không bao giờ hối hận về những cái lựa chọn trong quá khứ nữa. Tất nhiên là nếu mà ngày nào mình cũng phải cố gắng liên tục như thế, giờ nào mình cũng phải cố gắng liên tục thế, thì đó là một cái sức ép rất lớn, sức ép rất là khổng lồ. Và vì mình đã cố gắng liên tục rồi thì mình hoàn toàn xứng đáng có những cái khoảng nghỉ chứ. Mình phải có những cái khoảng thời gian nghỉ ngơi chứ. Tại vì việc cố gắng hết sức mà lại dướn qua cái mức 100% thế có nghĩa là mình đã liên tục vượt qua cái giới hạn của bản thân rồi. Mình cần được nghỉ và mình xứng đáng được nghỉ. Và để làm được điều đó thì mình cần phải tìm được điểm cân bằng. Mình cần phải biết được lúc nào thì nên dừng lại để nghỉ ngơi, rồi mới dành sức để cho những lần cố gắng tiếp theo nữa. Nhưng mà khổ nỗi việc tìm được điểm cân bằng đó lại là một trong những cái nhiệm vụ khó nhất của cuộc đời mỗi người. Và mình tổng kết lại hai cái điều mà mình muốn gửi gắm cho những người xem của mình. Đó là quy tắc Avalanche, quy tắc tuyết lở, và điểm cân bằng giữa việc cố gắng hết sức với việc nghỉ ngơi là balance. Là mình kết hợp Avalanche với balance thành Avalanche.
Nó chỉ đơn giản thế thôi. Hy vọng là thông qua những cái video của mình thì cái thông điệp này nó sẽ đến với nhiều người hơn và được tiếp nối. Ngoài hai series hiện có đang chạy là Unity Shader Graph và Knock Knock thì mình có kế hoạch triển khai một vài series khác trong tương lai, như là Lighting nói về ánh sáng, Post Processing nói về hậu kỳ, hay là Optimization nói về tối ưu hóa. Nó sẽ nặng về phần kỹ thuật hơn rất là nhiều, nhưng nó sẽ có bao gồm cả phần đồ họa hay là vật lý ở trong đó nữa. Hay là đi sâu hơn là ECS, là hệ thống Entity Component System mới của Unity. Nó không phải là hệ thống mà Unity sáng tạo ra đâu. Nó là hệ thống đã có từ những năm 80 rồi. Gần đây nó mới được nở rộ và trong tương lai thì nó có thể là một nhánh lập trình mà đột phá. Và điểm chung của tất cả những cái chủ đề này đó là đều cần những người xem có một cái kiến thức nền tảng nhất định rồi, không dành cho những bạn mà newbie hoàn toàn. Giống như các video mà mình đã làm cho series Unity Shader Graph thì phần thực hành nó chỉ chiếm phần nhỏ thôi, từ 0 đến 100% nó rất là dễ làm thôi. Còn cái phần lý thuyết trước đó và cái phần nâng cao hơn thực hành để các bạn ứng dụng lý thuyết và kết hợp những cái lý thuyết của phần video đó với các video trước, nó mới là cái phần quan trọng hơn, tức là phần trên 100% ấy, nó mới là quan trọng hơn. Và như các bạn thấy là ở trong mỗi video thì mình có cài cắm rất là nhiều những cái ý tưởng, những cái thông điệp mà dành cho mọi trình độ, có thể là các bạn newbie, có thể các bạn có kinh nghiệm nữa. Vậy nên là một người newbie khi xem video của mình, vài tuần sau, vài tháng sau, vài năm sau quay lại xem video của mình thì bạn sẽ có một cái tâm thế khác. Bạn sẽ vẫn tìm thấy những cái kiến thức mà bạn thấy mới, hoặc là những cái niềm cảm hứng mà bạn có thể có được từ kênh của mình. Vậy nên nếu mà một bạn nói rằng xem video của mình chỉ hiểu được khoảng 30-50% thì rất là bình thường. Đó là điều nằm trong toán tính của mình rồi. Đó là lý do tại sao mà mọi người nên quay lại review cho mình khi đã có nhiều kiến thức hơn nhé. Wow, đi ngủ thôi, bây giờ là 3 giờ rồi. Chúc các bạn nhiều sức khỏe và một năm mới bình an để tiếp tục ủng hộ cho kênh Avalanche.